Nghe gì không? Không. Đấy, nốt cái đấy. Ôi. Nghe chưa? Rồi xoay người đi, xoay cổ đi. Đó. Thế nào? Rồi, bạn cảm thấy thế nào? Thì trước khi đến đây thì tôi bị tắc nghẽn ở cổ, tôi không thở được ấy, bị bó cơ này. Nhưng mà sau khi đến đây làm thì tôi thấy thoải mái, thở được bình thường, dễ chịu hơn, với cả không bị cảm giác mà ngồi co người vào như này nữa. Bạn có cảm thấy đau không? Không bị đau, dễ chịu. Rất là dễ chịu và thoải mái đúng không? Ok.